Trên tay mình lúc này là MSI Claw 8 EX AI Plus. Thì thay vì làm video mở hộp hay là giới thiệu MSI Claw EX, mình quyết định trải nghiệm nó gần 2 tuần và so sánh với One X Player Apex, con cưng mà mình đang dùng luôn. Về bản chất thì thứ nhất là mức giá của nó đang được mọi người nói là quá đắt, và thứ hai là mọi người đều nói là thà mua Apex còn hơn. Vậy thì em MSI này bán cho ai? Bán cho ai thì hãy xem trải nghiệm thực tế của mình nhé. Sau nhiều ngày sử dụng thì đầu tiên mình sẽ nói về thời lượng pin. Ở mức TDP Max là 30W thì MSI có thời lượng pin chơi gần 2 tiếng. Theo mình là khá ổn rồi. Thời lượng trung bình là gần 3 tiếng cho mức 15 đến 20W chính là điều mà chúng ta quan tâm nhiều nhất, và mình cũng hay chơi ở mức đó nhất. Mình cũng bổ sung thêm thời lượng pin ở màn hình chờ, mặc dù mình biết là cũng hầu hết là không ai sử dụng nó. Khi so sánh với Apex, mình có thể thấy hầu hết thời gian là MSI cho thời lượng pin nhỉnh hơn một chút, nhưng mà không đáng kể, đặc biệt là từ khoảng 15W đến 30W, mặc dù thông số pin là khác nhau. Cái này thì mình phải cắm pin Apex vào và chạy test từ đầu đến cuối, vì nói thật là từ khi mua Apex thì mình không sử dụng đến pin. Tuy nhiên khi mà sử dụng pin thì Apex có thể kéo đến 55W trên lý thuyết, còn MSI chỉ dừng ở 30W thôi. Vậy thì thực chất kịch bản sử dụng của Apex và MSI sẽ hơi khác nhau vì sự khác nhau ở thiết kế. Việc dùng Apex gắn pin không phải là một trường hợp lý tưởng theo quan điểm của mình, khi mà nó nặng đến hơn 1 kg. Trong khi MSI thì vẫn theo cách truyền thống đặc trưng của handheld PC là tích hợp pin liền nguyên khối. Vậy thì mức pin theo trải nghiệm của mình là khá ổn. Trải nghiệm game thì sẽ ra sao? Trước khi đến với phần so sánh trực quan nhất với Apex thì hãy cứ xem qua một chút lát cắt về gameplay đã nhé. Với con game quốc dân Cyberpunk, cũng là con game gần đây mình mới phá đảo trên Apex, mức TDP 35W và high settings, không frame gen, không upscale, không gì cả. FPS sẽ đạt khoảng 50 đến 55 FPS khi chơi combat. Khi combat đông người, khoảng 4-5 sao tội phạm thì FPS sẽ tụt xuống dưới 50 FPS, khoảng từ 40 đến 50. Thỉnh thoảng cũng có lúc sẽ drop xuống dưới 40. Nhìn chung là 5 phút là thấy chóng mặt rồi. Và Apex thì cũng cho ra một kết quả khá là tương đương. Xin lỗi mọi người một chút là cái thông số TDP này khi mình làm xong thì mình mới xem lại, nó hiện 30W nhưng mà thực chất là 35W nhá. Chắc là có chút lỗi nhỏ trong setup cái WinFo của mình. Khi mà mình bật cái upscale và frame gen lên, Apex với FSR 4 đạt kết quả rất là ấn tượng, 120 FPS khi không combat và khi giao tranh thì loanh quanh 90. Vậy thì Intel có theo kịp không? Nếu như AMD có FSR 4 thì Intel có XeSS X4 và bất ngờ chưa? Hơn 200 FPS, ảo thật đấy. Vậy mà mình gần như không cảm nhận delay rõ rệt bằng mắt thường. Combat lộn xộn thì vẫn duy trì được mốc FPS là trên 170 FPS. Có lẽ vì game này vẫn còn khá là nhẹ nhàng nên mình cũng thử chơi một cái game khác cần sự chính xác hơn của Input là Black Myth Wukong, xem độ delay ra sao. Mình đã drop game này lâu quá rồi nên là khi vào game chẳng biết đi đâu thì mình đánh tạm anh này vậy. Cảm nhận của mình là chơi bình thường, rất ngon. Đương nhiên là Intel cũng có chế độ low latency, mình cứ bật max lên và chiến thôi. Và thực ra thì 35W chỉ là khi mình mới cầm máy nên mình muốn test xem nó mạnh hết cỡ được ra sao thôi. Thực tế thì thói quen sử dụng handheld của mình khi không cắm sạc là từ 18 đến 20W cơ. Game nào nặng thì mình sẽ kéo lên 25W. Cũng bởi vậy nên hầu hết thời gian mình chơi với MSI ở khoảng TDP này. Trong suốt quá trình chơi thì mình khá là bất ngờ với sự tối ưu của chip Intel và công nghệ XeSS. Càng bất ngờ hơn khi đem nó so sánh với Apex. Với Hogwarts Legacy, game mà mình chơi nhiều nhất trong thời gian này thì ở 20W, thậm chí là mình thường để 18W cơ. Mình có thể chơi ở high settings và dùng XeSS, upscale và frame gen để có khoảng 7-80 FPS, chơi mượt mà. Game này thì không quá nặng nhưng mà khi bay thì mình thấy card đồ họa cần hoạt động và render liên tục nên khá là dễ drop FPS. Mình cũng nhận ra là với Intel, mình nên cho nó một chút thời gian để tối ưu trước khi có được trải nghiệm mượt mà nhất sau khoảng 5 đến 10 phút. Mọi người cũng có thể bật Precompile Shader trong Intel Graphics Settings để máy load trước shader trước khi vào game. Mặc dù khởi động có thể lâu hơn một chút, nhưng mà khi bắt đầu chơi sẽ mượt mà hơn. Và khi mình muốn có một phiên chơi hoàn toàn ổn định
Mình sẽ lock FPS cứng ở 60 FPS với những game open world mà mình không cần FPS quá cao. Đối với những game indie thì quá nhẹ nhàng rồi. Với 8W thì mình sẽ cân được 120 FPS thoải mái cho trải nghiệm tuyệt vời. Và thậm chí nếu quên thời gian thì máy vẫn còn khá nhiều pin. Để tổng kết về phần game thì mình đã tự kiểm tra và tạo ra một biểu đồ hiệu năng qua các mốc TDP giữa MSI và Apex. Mục đích của mình là đưa ra số liệu hiệu năng thuần ở các mốc TDP khác nhau, đồng nghĩa với việc là tắt hết các công nghệ upscaling, game luôn ở high settings và test trên pin với cả hai máy. Như mọi người có thể thấy là ở 12 đến 25W thì MSI dẫn trước một cách khá rõ ràng, đặc biệt là trong khoảng từ 15 đến 20W. Đây cũng chính là điểm ngọt mà mình nói đến và cũng phù hợp với kịch bản sử dụng của mình. Tuy nhiên, ngoài vấn đề đó ra thì chúng ta cũng có thể quan sát thấy rõ ràng nhiệt độ của MSI luôn cao hơn rõ rệt so với One X Player Apex mặc dù cùng sử dụng pin. Điều này có thể một phần đến từ việc pin gắn rời giúp tản nhiệt tốt hơn, dù đây chỉ là suy đoán của mình thôi. Tuy nhiên thì ở mốc mà chúng ta hay dùng, nhiệt độ của MSI là loanh quanh 60 độ, đó hoàn toàn là một nhiệt độ lý tưởng. 30W là con số tối đa mà MSI có thể đạt được ở chế độ pin. Mình cần unlock để lên được 35W TDP bằng cách bật CPU Boost. Tuy nhiên, hiệu năng không tăng đáng kể, nhưng nhiệt độ thì tăng rõ rệt. Vậy nên đó cũng sẽ không phải là điểm mà mình thường sử dụng và recommend. Ở mức vượt 35W thì MSI Claw chỉ biết ngồi và nhìn Apex tỏa sáng. Ở mức TDP Max 55W thì Apex càng bỏ xa thêm MSI với 75 FPS. Tuy nhiên cho đến hiện tại thì pin của Apex vẫn là low pin lỗi. Khi kéo 55W không quá 30 phút nó sẽ bị quá nhiệt và hạ xuống dưới 20W thôi. Có lẽ đã có vài anh em được hãng đổi cho pin mới gần đây, còn mình thì vẫn chưa nhận được nên có sao thì nói vậy. Tổng kết lại, cuộc chiến giữa MSI và Apex về hiệu năng chơi game không hẳn là xu hướng một chiều và thắng lợi hoàn toàn cho một bên nào cả. Vậy thì chip Intel ngon vậy sao? Khi chơi First Light 007 ở 25W TDP High Settings, game đạt khoảng 40 đến 50 FPS, nhìn chung khá đẹp. Nếu mà game hỗ trợ XeSS thì nó sẽ hoàn hảo hơn với ít nhất là ổn định ở 60 FPS. Tuy nhiên, nhờ đó mà chúng ta biết là vấn đề không phải game nào cũng hỗ trợ XeSS. Là một fan Elden Ring chân chính, mình cảm thấy hụt hẫng khi mở game lên và chơi trên MSI Claw EX. Dù TDP để 20W hay là Max, mình cũng chỉ đạt được loanh quanh 35 đến 40 FPS, đương nhiên là ở high settings, máy top đầu mà. Và rõ ràng thì fan chân chính không thể chơi game với 30 FPS được, khi mà mình có thể múa mượt mà với 25W ở Apex. Đây là một điểm yếu của chip Intel tại thời điểm này. Với những game chưa có sự hỗ trợ của công nghệ XeSS hay ở đây là Elden Ring không hỗ trợ bất kỳ một công nghệ upscale nào, chúng ta về bản chất là phải gánh những game đó với sức mạnh thuần túy của chip. Tuy nhiên, cách xử lý cũng rất đa dạng. Một là dùng lossless scaling, mua với giá khoảng 5 đến 7 đô vĩnh viễn trên Steam và x2 FPS. Cách thứ hai phức tạp hơn một chút là dùng OptiScale và OptiClick. Hiểu đơn giản là ghi đè công nghệ upscale và khiến game tưởng rằng máy đang dùng đúng công nghệ được game hỗ trợ. Đây là một điểm cần lưu ý đối với những người mua MSI tại thời điểm hiện tại, nhưng đó sẽ không phải là một vấn đề hay điểm yếu của MSI. Trong tương lai thì mình nghĩ những nhà làm game sẽ còn update XeSS nhiều và thậm chí là cung cấp nó mặc định khi ra mắt game, vì rõ ràng chip Intel chỉ hơi mới lạ đối với handheld PC mà thôi. Mình đã phác thảo vài gạch đầu dòng dựa trên trải nghiệm của bản thân mình. Đầu tiên là tính linh động. MSI Claw EX thuần handheld PC cổ điển từ trước đến giờ khi tích hợp pin liền. Điều đó làm tăng tính linh hoạt và giúp chúng ta có thể cầm MSI đi khắp mọi nơi và chơi mọi lúc dễ dàng. Tiếp theo, nhờ có mức TDP được tối ưu rất tốt ở điểm ngọt mà phần lớn người dùng handheld quan tâm, nên đó là một lựa chọn rất là phù hợp, đặc biệt với những ai càng chú trọng hơn đến viên pin và thời lượng chơi mà không cần cục sạc của mình. Cuối cùng là việc bảo hành chính hãng là một lợi thế rất lớn. Với những chiếc máy đắt tiền này thì rõ ràng việc biết được bác sĩ đang ở quanh ta sẽ dễ chịu và yên tâm hơn nhiều. Và đó là những gì mình tổng kết lại sau quá trình trải nghiệm MSI Claw EX. Cảm ơn mọi người đã xem và hy vọng thông tin của mình là hữu ích.